Trọng sinh về thập niên 90. Tôi dựa vào việc bán mặt lạt thăng kiếm ngàn tệ mỗi ngày. Chu Băng, đối tượng xem mắt bị chị cả từ chối trước đó. Ngửi thấy mùi tiền là tìm tới ngay. Đứa trẻ ngoan. Lần trước là do nhà bác chuẩn bị chưa kỹ. Để mà đồng ý trực tiếp với nhà cháu, chẳng phải giờ đã chuẩn bị xong rồi nên mới đặc biệt tới đây nói chuyện sao? Đúng thế, Đào Đào à. Thật ra anh đã chấm em rồi. Giờ tiền xính lễ cũng đã chuẩn bị xong. Lý Đào Đào cười gượng gạo, không biết nói gì. Đây đâu phải là chuẩn bị xong rồi. Chắc chắn là biết chị cả mở tiệm kiếm được tiền, nên mới sực tỉnh mà tìm tới đây. Được rồi, muốn ăn thì vào trong ngồi. Không ăn thì ra kia xếp hàng. Đừng có đứng chắn ở cửa. Trương Tú Lan đã sống từng này tuổi rồi. Đối với mục đích của hai mẹ con Chu Băng, bà nhìn một cái là thấu ngay. Ngại vì đang mở cửa làm ăn, bà không tiện trực tiếp đuổi đi. Thời buổi này kiếm tiền khó thế nào, ai cũng biết rõ. Có cơ hội cưới trực tiếp một câu máy kiếm tiền về nhà. Đừng nói là 1.800 tệ xính lễ, 2.800 tệ nhà họ cũng sẽ tìm cách xoay sở. Đối mặt với sự xua đuổi của Trương Tú Lan, họ cũng chỉ có thể cười xòa. Ăn, chúng tôi ăn chứ. Vừa nói, hai mẹ con nhà họ Chu vừa định vào nhà ngồi xuống. Thấy không đuổi được hai người họ, Trương Tú Lan cũng hết cách. Lúc này Lý Mai Mai cũng bước vào theo. Chị cả, lúc này em thấy đối tượng xem mắt. Hôm qua của chị đang đi rút tiền, hình như là đồng ý mua nhà ở trên huyện. Nhìn số tiền rút ra, phải mấy chục ngàn tệ đấy. Lý Mai Mai miêu tả một cách sống động. Cứ như thể từng sấp tiền trăm tệ đang ở ngay trước mắt. Hai mẹ con nhà họ Chu ngẩn người ra. Rút mấy chục ngàn tệ để đi mua nhà trên huyện. Nhà ai mà giàu thế nhỉ? Lại còn mua nổi nhà ở trên huyện nữa. Một căn thì không được đâu. Để lát nữa bảo mẹ sang dạm hỏi nhà họ xem sao. Nhất định phải mua cho em trai một căn nữa. Hai mẹ con Trư Binh không thể ngồi yên được nữa. Nhà ở huyện mà cứ hở ra là đòi tận 2 căn. Nhìn lại điều kiện nhà bọn họ xem. Đừng nói là trên huyện, ngay cả mua đứt một căn nhà dưới trấn cũng còn khó. Thôi bỏ đi. Mối hôn sự này coi như không thành rồi. Hai người họ vừa mới ngồi xuống, đã lập tức đứng dậy ngay, lặng lẽ rời khỏi quán. Đợi Trương Tú Lan bận rộn xong một hồi, lúc có thời gian nghỉ ngơi, Lý Mai Mai rót cho bà một ly nước. Mẹ, hay là sau này mẹ ở lại tiệm giúp tụi con đi. Con với chị cả đã bàn bạc kỹ rồi, mỗi tháng sẽ trả cho mẹ 300 tệ tiền công. Trương Tú Lan vừa mới uống một ngụm nước, đã sặc thẳng ra ngoài. Cái gì? 300 tệ? Lý Mai Mai gật đầu, chờ đợi câu trả lời từ Trương Tú Lan. Trương Tú Lan vẻ mặt đầy khó tin. Một tháng 300, một năm là 3.600. Bằng đúng số tiền mà con cả mang về trong suốt 2 năm. Đây là con số khiến bà phải kinh ngạc cỡ nào. Nhưng nghĩ lại thì, nếu con gái đã có thể trả 300, thì chắc chắn là kiếm được không ít. 300 tệ mà đã muốn giữ chân bà sao? Không đời nào, mới có 300 thôi à? Con coi thường mẹ mình quá rồi đó. Dù cho mẹ không đến giúp, thì tiền các con kiếm được chẳng phải đều là của mẹ sao? 500 một tháng. Nếu mẹ không đồng ý, thì con chỉ có thể thuê người khác thôi. Trương Tú Lan vừa nghe thấy con số 500, liền ngây người ra trong giây lát. Trong lòng thầm nhủ, những lời bà vừa nói lúc nãy chẳng qua chỉ là thói quen do tính cách mà thôi. Thực ra 300 đã là rất cao rồi, còn cao hơn cả người ta đi làm thuê ở miền Nam. 500 tệ thì đúng là nghĩ cũng không dám nghĩ tới. Được, con gái giỏi giang rồi, mẹ cũng được thơm lây. Nói xong, Trương Tú Lan uống cạn ly nước, đứng dậy đi làm việc tiếp. Một tháng 500, em không sợ chuyện kiếm được bao nhiêu sẽ bị lộ sao? Không sao đâu, chỉ cần trong tay mẹ có sẵn tiền nhàn rỗi, bà ấy sẽ không có tâm trí để lo nghĩ chuyện khác nữa. Và lại, so với việc có 500 một tháng và kiếm được 500 mỗi tháng, mẹ còn nhìn thấu đáo hơn cả chị em mình đấy. Vẫn là em cao tay thật. Kỳ thi khảo sát tháng đầu tiên sau khi khai giảng đã tới. Mọi người đều thấp thỏm lo âu chờ đợi bảng xếp hạng được công bố. Trước đó, Quách Mỹ Mỹ và Lý Mai Mai đã đánh cược với nhau, cực rằng Lý Mai Mai không thể lọt vào top 10. Không biết lần này mình sẽ xếp thứ bao nhiêu đây. Không vào được top 10 thì mình tiêu đời rồi. Cậu mà đòi top 10 á? Tôi không bị tụt hạng là đã mãn nguyện lắm rồi. Khó quá đi, chỉ là thi khảo sát tháng thôi mà. Lo lắng cái gì chứ? Giờ chủ yếu là xem thành tích của Lý Mai Mai và Quách Mỹ Mỹ kìa. Hi hi, sắp có kịch hay để xem rồi. Trật tự, thời gian qua có người tiến bộ, nhưng cũng có người chỉ biết học hành đối phó. Tóm lại thành tích tổng thể đều không lý tưởng lắm. Nghe lời giáo viên chủ nhiệm nói, ai nấy đều thầm đoán mò rằng người đối phó trong miệng thấy chắc chắn là mình.
sợ thi không tốt sẽ bị mời phụ huynh lên gặp mặt. Tuy nhiên, trong lớp cũng xuất hiện một chú ngựa ông. Môn tiếng Anh đã đạt điểm tuyệt đối. Quách Mỹ Mỹ vừa nghe thấy, liền biết ngay chú ngựa ông thầy nói chính là mình. Dù kỳ thi lần này khá khó, nhưng những năm qua, gia sư mà nhà thuê cho cô ta không phải để cho vui đâu. Đây cũng là cách giúp cô ta luôn duy trì được thành tích ưu tú của mình. Mỹ Mỹ, cậu khiêm tốn quá rồi. Hôm qua hỏi thành tích cậu còn bảo không tự tin cơ mà. Tôi đoán vụ cá cược lần này chắc chắn Mỹ Mỹ thắng rồi. Tiếng Anh khó vậy mà cũng được điểm tuyệt đối. Lý Mai Mai có chép bài cũng chẳng thắng nổi đâu. Thầy còn chưa công bố mà. Các cậu đừng có nói bừa. Quách Mỹ Mỹ đã bắt đầu ảo tưởng cảnh Lý Mai Mai cúi đầu gọi mình là đại tỷ rồi. Chắc hẳn mọi người đã đoán ra rồi. Chú ngựa ông này chính là bạn Lý Mai Mai. Lý Mai Mai đạt điểm tuyệt đối môn tiếng Anh sao? Cái gì? Mình không nghe nhầm chứ? Lý Mai Mai đạt điểm tuyệt đối môn tiếng Anh à? Cậu ta học giỏi từ bao giờ vậy? Lạ lùng thật đấy. Chắc chắn là quay cóp rồi. Các bạn trong lớp ai nấy đều kinh ngạc, bắt đầu xì xào bàn tán. Lý Mai Mai cho dù có Trần Quyên, có lớp trưởng phụ đạo, cũng không thể tiến bộ nhanh như vậy được. Một lần là đạt điểm tối đa luôn. Quách Mỹ Mỹ giây trước còn đang đắc ý, tận hưởng cảm giác được người khác nịnh nọt. Khoảnh khắc nghe thầy giáo viên đọc tên, cảm giác như trời sắp sập xuống vậy. Lúc này cô ta có khác gì một tên hề đâu. Còn mấy đứa con gái vừa nãy tâng bốc cô ta, lúc này chỉ muốn cúi gằm mặt xuống gầm bàn, vốn định tâng bốc Quách Mỹ Mỹ, không ngờ lại biến thành một trò cười. Trật tự, trật tự. Mặc dù Lý Mai Mai đạt điểm tối đa môn tiếng Anh, nhưng các môn tự nhiên vẫn còn tình trạng học lệch. Cần phải tăng cường học các môn tự nhiên hơn. Bảng xếp hạng kỳ thi cô sẽ không đọc ra nữa. Các em sau giờ học tự xem nhé, giờ tiếp tục học bài. Mãi mới đợi được đến lúc tan học. Giáo viên chủ nhiệm còn chưa đi, các bạn học đã ùa lên bục giảng, quay quanh danh sách để xem thứ hạng. Hạng nhất Vương Bằng, hạng nhì Trương Vĩ, hạng 3, hạng 4 Quách Mỹ Mỹ, hạng 5 Lý Mai Mai. Ngay sau đó đám đông liền hét toáng lên. Cái gì? Lý Mai Mai hạng 5 à? Cậu có nhìn nhầm không đấy? Để tớ vào xem nào. Trời đất ơi, Lý Mai Mai thật sự đứng hạng 5 kìa. Lý Mai Mai nghe thấy thứ hạng của mình, liền quay đầu định trở về chỗ ngồi. Cô ấy vốn tưởng có thể vào được top 3, không ngờ vẫn còn kém một chút, chỉ đứng thứ 5. Còn Quách Mỹ Mỹ ở bên cạnh, lúc này mặt đã không còn chút máu. Chẳng phải cô ta luôn đứng vững trong top 3 sao? May mắn một chút còn từng đứng nhất nữa mà. Lần này sao lại rơi xuống tận hạng 4 rồi? Thành tích này không phải là không thể chấp nhận. Quan trọng là Lý Mai Mai dựa vào cái gì mà đột nhiên từ hạng 3 từ dưới đếm lên nhảy vọt lên hạng 5, vượt xa sự hiểu biết của cô ta. Sự không cam tâm và tức giận, nỗi xấu hổ tức khắc tràn ngập trong đầu cô ta. Thưa thầy, thành tích của Lý Mai Mai có vấn đề. Em tố cáo bạn ấy quay cóp. Em có bằng chứng không? Quay cóp là hành xấu bị nghiêm cấm. Nếu bị phát hiện chắc chắn sẽ bị kỷ luật nặng. Ngoại trừ tiếng Anh, cơ bản là môn nào cũng gần điểm tối đa. Thầy giáo cho rằng, liệu đây có phải là điều mà một học sinh kèm có thể làm được trong một tháng không? Tớ cũng cảm thấy vậy. Là quay cóp đấy. Chỉ trong một tháng mà từ học sinh yếu kém nội ngược dòng thành học bá. Trừ khi cậu ta là thiên tài. Chỉ là kỳ thi thắng thôi, có gì cần phải quay cóp chứ? Có giỏi thì quay cóp lúc thi chuyển cấp mà không bị phát hiện ấy. Thế mới gọi là có bản lĩnh. Các cậu không biết cậu ta đã cá cược với ai đó à? Không quay cóp thì làm sao mà thắng được? Các cậu đừng có nói bậy bạ được không? Cậu thử quay cóp được điểm tối đa cho tớ xem nào. Giáo viên chủ nhiệm nhíu mày. Dù thời gian qua Lý Mai Mai rất nỗ lực, nhưng sự tiến bộ vượt bậc đột ngột này đúng là hơi vô lý. Lý Mai Mai, em đi theo thầy tới văn phòng một lát. Chủ nhiệm vừa gọi Lý Mai Mai đi xong, cả lớp lại bắt đầu bàn tán xôn xao. Cuộc sống học tập tẻ nhạt mỗi ngày chán chết đi được. Khó làm mới có tin sốt dẻo thế này xảy ra. Tất nhiên là phải mỉa mai thêm vài câu rồi. Xì. Cứ tưởng cậu ta mời chúng ta ăn lẩu cay là đã thay đổi rồi. Không ngờ bây giờ còn quay cóp bài. Hóa ra là để lấy lòng chúng ta. Xì, biết vậy hồi đó chẳng thèm đi. Tớ ghét nhất là những kẻ hay quay cóp bài. Vẫn là Mỹ Mỹ lợi hại. Đại tỷ đã sớm nhìn ra âm mưu quỷ kế của Lý Mai Mai rồi. Trần Quyên nghe xong tức chót đi được. Lúc khi Lý Mai Mai ngồi ngay cạnh bạn ấy, có quay cóp hay không bạn ấy là người rõ nhất. Mai Mai mời các cậu ăn.
Vậy mà các cậu còn ở sau lưng nói xấu bạn ấy. Và lại Mai Mai hoàn toàn không quay cóp đầu nhé. Tớ hiểu rồi, hèn gì cậu lại thân thiết với Lý Mai Mai như vậy. Tớ thấy là chắc chắn là hai cậu đã có giao kèo gì đó với nhau rồi. Tớ đoán là có kẻ cậy mình giỏi tiếng Anh nên mới cố tình để cho ai đó quay cóp bài để rồi được ăn lẩu cay ké chú gì. Thôi được rồi, đừng nói nữa. Đừng có nói đến mức làm đứa trẻ khóc. Trần Quyên vốn dĩ không giỏi ăn nói, bây giờ lại bị mấy bạn nữ trong lớp đồng loạt vu khống. Cô ấy có trăm miệng cũng khó lòng giải thích, hốc mắt đỏ hoe. Phía bên kia, trong văn phòng cũng đang bàn tán xôn xao. Lứa tuổi lớp 9 là nhạy cảm nhất. Chỉ cần một chút bất cẩn cũng đủ để hủy hoại tương lai của một đứa trẻ. Vì vậy, thầy Trương không trực tiếp mở lời hỏi về chuyện chép bài. Nhưng còn chưa đợi thầy mở miệng, các giáo viên bộ môn khác trong văn phòng đã thi nhau lên tiếng. Họ đã xem bảng điểm, phát hiện lần này thứ hạng thành tích của Lý Mai Mai thật sự là quá kinh khủng. Có những giáo viên đã giảng dạy mấy chục năm cũng chưa bao giờ thấy một học sinh nào có tốc độ tiến bộ thần kỳ như vậy. Lý Mai Mai, em khai thật với thầy cô đi. Rốt cuộc là em đã chép bài của ai? Chúng tôi tuyệt đối sẽ không trách em đâu. Đúng đó, thầy chủ nhiệm Trương quan tâm em như vậy. Em hãy thành thật thừa nhận đi. Đừng để phụ lòng mong mỏi của thầy ấy chứ. Đứa trẻ này coi như hỏng rồi. Thầy Trương, thầy đừng phí tâm sức nữa. Cứ mời phụ huynh đến cho xong. Em không có chép bài, nhưng giáo viên này thậm chí còn chẳng thèm nhìn cô lấy một cái. Mở miệng ra là vu khống cô. Dù sao thì cũng phải hỏi đương sự như cô một tiếng chứ. Đã bị bắt của tang rồi. Học sinh này vẫn là vịt chớt còn cứng mỏ. Thật là hết thuốc chữa. Được rồi, mọi người không có bằng chứng thì đừng vu khống bất kỳ một học sinh ưu tú nào. Sự tiến bộ của Lý Mai Mai những ngày qua tôi đều nhìn thấy cả. Được thôi, cái gì cũng là thầy quyết định. Ai bảo chức cao một cấp là đè trước người ta chứ. Thầy Trương nhíu mày. Chuyện chép bài vốn dĩ còn chưa làm rõ, bây giờ lại bị đồng nghiệp lấy chức phụ ra mỉa mai, khiến thầy cảm thấy mệt mỏi. Thế này đi, thưa các thầy cô, hay là mọi người hãy ra đề ngay tại đây. Nếu em có thể trả lời được, điều đó chứng minh em thực sự đã tiến bộ trong học tập. Xin các thầy cô hãy xin lỗi thầy Trương. Nếu em không trả lời được thì tùy các thầy cô xử lý em thế nào cũng được. Mời phụ huynh hay đổi học đều do các thầy cô quyết định. Thầy Trương vô cùng kinh ngạc. Cho dù không có chuyện quay cóp thì cũng không thể dùng cách này. Ra đề tại chỗ, sự không chắc chắn quá lớn. Được thôi, nếu em có thể giải được câu hỏi thi toán học này, tôi sẽ xin lỗi vì hành động vừa rồi. Thầy Trương nhìn qua đề bài, trong lòng lo lắng. Đây là đề kiểm tra thi Olympic toàn quốc, nhưng đứa trẻ chưa từng được đào tạo qua rất khó để giải được. Gia cảnh của Lý Mai Mai rất bình thường, chắc chắn chưa từng làm qua đề toán Olympic. Đây rõ ràng là cố tình làm khó người khác. Được, cho em xin 10 phút. Mấy vị thầy cô cười mỉa. Em học sinh này đúng là thật biết khoác lác. Điểm số do quay cóp mà có lại thực sự tưởng là của mình sao? Thông thường mà nói, mấy câu cuối cùng của đề thi đều là những câu vượt qua kiến thức của khối lớp. Huống chi là loại câu hỏi lớn ở cấp độ toán Olympic thế này. Họ tuyệt đối không tin rằng Lý Mai Mai có thể tự mình giải được. Câu hỏi này của thực có chút độ khó. Lý Mai Mai nhanh chóng tính toán trên cuốn nháp. Hết lần này đến lần khác bị sai, hết lần này đến lần khác làm lại. Cuối cùng sau 3 lần tính sai, cô đã nhận ra điểm mấu chốt của câu hỏi này. Sau đó, nắn nót từng nét một, trình bày từng bước giải một cách ngay ngắn và trôi chảy. Xong rồi thưa thầy cô, em tính ra rồi. Lúc này vẫn chẳng có ai tin là Lý Mai Mai có thể giải được. Thậm chí có 2 giáo viên đã đi lên lớp rồi. Thấy cô nộp lại bài giải, cả nhóm người đều sững sờ. Cái gì? Em nói gì cơ? Không phải là làm bừa đấy chứ? Đưa đây xem nào. Đừng nghiên cứu nữa. Có gì hay mà xem. Chắc chắn là viết bừa rồi. Thay vì phí công sức vào việc này, chi bằng đi soạn giáo án đi. Thầy Trương, toán là chuyên môn của thầy. Thầy xem em ấy viết có đúng không? Thầy Trương Văn Sinh nhận lấy đáp án, bắt đầu xem xét kỹ lưỡng. Mới xem đến bước thứ 2, đã kinh ngạc phát hiện ra tư duy giải đề của Lý Mai Mai không có vấn đề gì. Đồng thời, cách giải không giống với đáp án chuẩn. Các bước còn ngắn gọn hơn 2 bước, thậm chí so với cái gọi là cách giải tiêu chuẩn trước đây, còn xúc tích hơn. Thầy xem đi xem lại vài lần, cuối cùng xác định đáp án của Lý Mai Mai là chính xác. Khóe miệng thầy không kìm được mà nhếch lên.
Không ngờ rằng thành tích môn toán của Lý Mai Mai lại tiến bộ vượt bậc như vậy. Thầy Trương, mau nói đi, Lý Mai Mai làm đúng không? Không có gì. Chỉ là cách giải của em Lý Mai Mai đây. Quá sức độc đáo. Nhưng giáo viên bên cạnh đều sững sờ. Họ vội vàng ghé sát lại xem. Nhưng họ đều không phải giáo viên dạy toán, nên không thực sự nhìn ra được sự tuyệt vời của quá trình giải đề. Tôi nói này thầy Trương, câu này là của năm ngoái. Đáp án có từ lâu rồi. Có khi em ấy từng làm qua rồi. Chẳng chứng minh được điều gì cả. Thầy Trương lúc này vô cùng phấn khích, bắt đầu suy tính đến việc lần tới sẽ để Lý Mai Mai tham gia kỳ thi Olympic toán. Thầy đã bỏ ngoài tai lời của những người khác. Nếu em đã đạt điểm tuyệt đối môn tiếng Anh, thì chứng tỏ em đã nắm vững toàn bộ kiến thức đã học trong học kỳ này. Vậy bây giờ chúng ta hãy bắt đầu hội thoại tiếng Anh mô phỏng nhé. Cô Lưu, mời em, nét văn hóa truyền thống Trung Hoa yêu thích của em là gì? Và điều em yêu thích nhất chính là lễ hội thuyền rồng. Để em nói về nguồn gốc của lễ hội thuyền rồng trước nhé. Đến cả một người chuyên về tiếng Anh như cô Lưu cũng cần một lúc để phản ứng, mới hiểu được ý của Lý Mai Mai là gì. Em Lý Mai Mai thực sự có thực lực để đạt điểm tối đa. Xin lỗi, là cô đã hiểu lầm rồi. Môn toán đã chứng minh được, môn tiếng Anh cũng chứng minh được rồi. Các giáo viên khác đều biết cái gọi là quay cóp. Chẳng qua chỉ là tin đồn nhảm. Sự thật đã chứng minh Lý Mai Mai không hề quay cóp. Lớp lại có thêm một mầm non tốt. Thử hỏi giáo viên nào mà không vui cho được chứ. Thầy đưa Lý Mai Mai quay trở lại lớp học. Cả lớp bỗng chốc xôn xao bàn tán. Tới rồi, Lý Mai Mai tới rồi kìa. Sắc mặt thầy chủ nhiệm nghiêm nghị quá. Chắc chắn là đã tra ra Lý Mai Mai quay cóp rồi. Phen này chắc chắn bị kỷ luật. Sắp có kịch hay để xem rồi. Xin lỗi vì đã làm phiền các em 2 phút tự học. Khi thi tháng này Lý Mai Mai có tiến bộ vượt bậc. Có người nghi ngờ em ấy quay cóp, nhưng qua các bài kiểm tra lại của các giáo viên bộ môn, đã chứng minh được rằng thành tích lần này hoàn toàn là dựa vào năng lực của bản thân em Lý Mai Mai. Mong các em đừng nghe và truyền những tin đồn thất thiệt nữa. Sao có thể chứ? Từ hạng bét mà vươn lên top 5. Vô lý đùng đùng thế này. Không phải quay cóp thì là gì? Đúng vậy, chắc chắn là giáo viên bao che rồi. Tin đồn quay cóp chính là từ miệng em mà ra. Kiểu tin đồn này gây tổn thương rất lớn cho bạn học. Quách Mỹ Mỹ, em phải xin lỗi bạn Lý Mai Mai. Mình xin lỗi. Mình không nên đổ oan cho bạn. Đợi thầy Trương vừa đi, cả lớp đều nổ lên kinh ngạc. Tiếng xì xào bàn tán không ngớt. Thật hay giả vậy trời? Lý Mai Mai siêu vậy từ bao giờ thế? Thầy chủ nhiệm đã nói vậy thì chắc chắn là thật rồi. Đều là do Quách Mỹ Mỹ tung tin đồn thôi. Ai mà biết được chứ? Nhìn cái bản mặt khổ sở của Quách Mỹ Mỹ kìa. Hình như đây là lần đầu thấy cô ta như vậy đấy. Ha ha, mặt Quách Mỹ Mỹ lúc này tức đến đỏ bừng. Việc phải xin lỗi đã khiến cô ta thấy rất mất mặt rồi. Bây giờ còn bị bạn cùng lớp chế nhạo. Người xưa nay thành tích luôn xuất sắc, được thầy cô yêu quý như cô ta đã bao giờ bị thế này đâu. Một ngọn lửa giận kìm nén trong lồng ngực. Được làm Lý Mai Mai để cả lớp cười nhạo mình. Cậu vui lắm đúng không? Thầy giáo đều đã công nhận thành tích của cậu là thật. Coi như lần này cậu thắng rồi. Mong cậu đừng quên vụ cá cược giữa chúng ta. Hãy giữ đúng lời hứa. Coi như cậu giỏi, đợi các bạn khác đi hết. Trần Quyên và Trương Vĩ lập tức vây lại gần. Mai Mai, cậu đúng là giỏi thật đấy. Cậu không thấy cái bản mặt của Quách Mỹ Mỹ lúc nãy đâu. Ha ha, thật là hả giận quá đi. Lý Mai Mai, cậu siêu thật đấy. Đứng hạng 5 của lớp, có phải nên ăn mừng một chút không? Không vấn đề gì, cuối tuần này cứ đến cửa hàng mình ăn thoải mái.